Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. 300 năm, một khoảng thời gian đủ để vật đổi sao rời, nhưng trong phạm nhân tu tiên, đó chỉ là cái chớp mắt để một mối thù được thanh toán. Hẳn chúng ta vẫn chưa quên, năm xưa Hàn Lập đã phải chật vật, thậm chí là hoảng loạn chạy trốn khỏi sự truy sát của Phong Hy đại thiện nhân như thế nào rồi đúng không? Nhưng đó là câu chuyện của 300 năm trước, khi Hàn Lập còn là một tu sĩ kết đan. Vậy bây giờ, khi con mồi năm xưa đã lột xác thành một nguyên anh lão quái, bạn có biết cái kết nào đang chờ đợi Phong Hy không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Sau khi Hàn Lập đã trải qua một hành trình dài tu luyện ở Đại Tấn và nhiều nơi khác, lúc này hắn đã trở thành một đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ, một trong những tồn tại đỉnh cao nhất của nhân giới. Lúc bấy giờ, hắn quay trở lại Loạn Tinh Hải, sau đó đến Tinh Cung để giải quyết một số việc cũ. Tại đây, Hàn Lập đã nhờ Lăng Ngọc Linh tìm kiếm tung tích của Kim Giao Vương. Chẳng bao lâu sau, biết được dưới đáy của vùng biển phụ cận là chỗ sinh trưởng của một loại linh quả có tác dụng trọng yếu đối với bộ tộc Giao Long. Cứ 10 năm thì linh quả sẽ thành thục, Kim Giao Vương sẽ đến đây thu hái, hắn liền bắt đầu hành động. Trước khi kẻ địch đến, Hàn Lập đã giăng sẵn Thiên La Địa Võng, hắn sai ngũ ma phân tán ra xa để chặn đường lui, đồng thời thả Lục Dược Xương Công ẩn nấp dưới hoang đảo. Một lúc sau, Kim Giao Vương đã đến nhưng lại dẫn theo một phần đại lễ cho Hàn Lập. Người này chính là chủ nhân của cặp phong lối xí mà nam chính của chúng ta đã mượn cách đây không lâu. Cảm thấy có điều không ổn, Kim Giao Vương liền dùng pháp bảo Kim Châu khuếch đại thần thức. Ngay lập tức, gã ta phát hiện ra có kẻ ẩn nấp và hét lớn: "Kẻ nào dám lén lút theo dõi bổn vương, còn không mau lăn ra đây cho ta!" Lời vừa dứt, thân ảnh Hàn Lập đã liền hiện ra. Nhận ra kẻ thù năm xưa, cả hai tên yêu tu đều vô cùng kinh ngạc. Đặc biệt là Phong Hy, hắn không thể tin nổi tu vi của Hàn Lập đã là Nguyên Anh hậu kỳ. Đối diện hai tên đại yêu, Hàn Lập không vòng vo, hắn trực tiếp cao giọng nói: "Tại hạ lần này đến đây chỉ là muốn mượn yêu đan của đạo hữu dùng một chút." Nghe những lời này, Kim Giao Vương cười lớn đáp: "Hảo, nếu ngươi đã muốn lấy nó thì cứ tự mình đến đấy đi." Dứt lời, lão yêu biến thành hình thái nửa người nửa yêu, cầm trường thương màu vàng hung hăng tấn công. Đáng tiếc, Hàn Lập chỉ nhẹ nhàng dùng một đóa ngân liên đã đỡ được đòn đánh. Cùng lúc đó, Phong Hy cũng ra tay đánh lén. Thế nhưng Hàn Lập chỉ phun ra Hư Thiên Đỉnh đã dễ dàng thu mất pháp bảo của đối phương. Thấy tình hình không ổn, Kim Giao Vương liền hô lớn: "Phong đạo hữu hãy cẩn thận, tiểu đỉnh này có thể chính là linh bảo Hư Thiên Đỉnh, người với ta cùng liên thủ là tốt nhất." Ngay lập tức, cả hai đại yêu đều hiện ra hình thái chiến đấu mạnh nhất. Kim Giao Vương mọc ra thêm hai cánh tay, còn Phong Hy cũng hiện ra cánh và lưỡi chảo. Thấy vậy, Hàn Lập cười khẩy, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: "Xem ra hai vị tính toán cậy đông hiếp ít, vậy đừng trách Hàn mộ cũng tìm mấy trợ thủ." Lời Hàn Lập vừa dứt, trận pháp hắn bố trí lúc trước liền được kích hoạt. Kim Giao Vương thấy vậy hét lớn: "Mau ra tay! Trước khi trợ thủ của hắn đến, phải lấy mạng hắn trước." Nói rồi, cả hai đại yêu đồng loạt lao tới. Kim Giao Vương dùng cột sáng tấn công nhưng bị Hàn Lập dùng tam sắc hỏa trụ từ vũ phiến hóa giải. Trong khi đó, mọi đòn tấn công của Phong Hy đều bị ngân liên của Hàn Lập chặn lại dễ dàng. Thấy vậy, Hàn Lập liền phun ra mấy khẩu phi kiếm vàng óng tấn công ngược lại Phong Hy, khiến tên gia hỏa này phải chật vật né tránh. Đúng lúc này, 12 con Lục Dược Xương Công đã bao vây lấy Phong Hy. Thấy viện binh của đối thủ đã tới, Kim Giao Vương liền có ý định rút lui. Thế nhưng Hàn Lập lạnh lùng nói: "Xem ra các hạ bây giờ mới muốn chạy, thực ra quá muộn rồi." Dứt lời, từ trong ngân liêm bắn ra vô số sợi tơ lửa quấn chặt lấy Kim Giao Vương. Cùng lúc đó, 5 con quỷ đầu cũng lao vào cắn xé, trong biển lửa lập tức vang lên tiếng gào thét thê lương của lão yêu. Thấy cảnh đó, Phong Hy liền thi triển bí thuật huyết vụ định chạy trốn, nhưng lại bị ngân liên từ dưới chân hiện ra giam cầm. Nhân cơ hội, đám Lục Dược Xương Công đồng loạt phun hàn khí, đóng băng gã ta thành một khối băng khổng lồ. Phía bên kia, Kim Giao Vương đột nhiên tự bạo huyết nhục, tinh hồn hóa thành một bộ cốt dao nhỏ bằng vàng, ngậm yêu đam phá vòng vây bỏ chạy. Thế nhưng Hàn Lập đã sớm đoán được, hắn mở ra con mắt thứ ba, bắn ra một đạo ô quan chặn đường cốt dao. Ngay sau đó, Hư Thiên Đỉnh và phi kiếm cũng lao tới, dễ dàng chảm cốt dao thành hai nửa. Đến đây, Hàn Lập liền ra tay bắt lấy tinh hồn và thu lại yêu đan. Cuối cùng, hắn phá tan khối băng để cho Lục Dược Xương Công nuốt chửng yêu hồn của Phong Hy. Như vậy, sau một màn giăng bẫy và thể hiện sức mạnh tuyệt đối, Hàn Lập không chỉ trả được mối thù 300 năm mà còn tiễn cả Phong Hy lẫn Kim Giao Vương về nơi an nghỉ cuối cùng. Mối ân oán năm xưa đã chính thức được xóa sổ, nhưng quan trọng hơn, chiến thắng này đã mang về cho Hàn Lập hai chiến lợi phẩm cực kỳ quý giá. Đó là yêu đan của Kim Giao Vương và bí thuật di rời Long Lân Quả. Với những thứ này trong tay, hành trình tu luyện của Hàn Lập sẽ có bước đột phá kinh người nào tiếp theo. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!